Mặc Vũ, những kinh mạch màu đỏ này là thuật con rối. Có người đã đầu độc cô ấy. Mặc Vũ, cố gắng lên, tôi nhất định sẽ cứu sống cô. Phán quan, cứu sống cô ta. Hay là nên nghĩ xem U Mộng, sư tỷ của Tiêu Vân Thiên, làm sao để cứu sống chính mình trước đi. Là cô, U Mộng. Không ngờ tới chứ. Chúng ta lại gặp nhau rồi. Chính là cô đã mê hoặc Tề lão, rồi giải rác vu cổ chi thuật trong thành. Tại sao cô lại làm như vậy? Đồ ngốc, cô làm gì vậy? Phán quan đại nhân, vì ngài mà bỏ mạng. Mặc Vũ đáng giá. Thật là một lòng trung thành bảo vệ chủ nhân. Cô và Tiêu Vân Thiên e rằng không chỉ là tình cảm chủ tớ đơn thuần đâu nhỉ. Cô và tôi cùng chung sư môn, tại sao cô cứ phải ép tôi như vậy? Xét về thâm niên, tôi đây là sư tỷ của cậu đó. Nhưng từ khi cậu lên núi, sư phụ lại chỉ thiên vị một mình cậu. Cậu cướp đi tất cả những gì thuộc về tôi. Cậu còn mặt mũi nào hỏi tôi tại sao? Nực cười. U Mộng, cô gần 50 tuổi, còn khoác lên mình một bộ da thiếu nữ, thật là không biết liêm sỉ. Tôi thấy Tề lão mà biết diện mạo thật sự của cô, chắc ông ta nằm mơ cũng phải giật mình tỉnh giấc. Nhưng mà lão già đó thích cái bộ da này của tôi, thích đến điên cuồng. Cậu nói ông ta có tin không? Tôi sẽ cho cô lộ ra bộ mặt thật của cô. Người đâu? Lên hết cho tôi, lấy mạng hết chúng cho tôi. Phán quan, cứ để tôi bỏ mạng đi, ngài mau đi đi. Mặc Vũ, Tiêu Vân Thiên, sao cậu lại không ngờ tới đúng không? Sức mạnh của tôi đã hồi phục 8 phần rồi, nhưng là đủ đối phó với cô rồi. Mặc Vũ, những năm nay cô đi theo tôi, khiến cô chịu khổ rồi. Bây giờ tôi sẽ cứu cô. Cô nhất định phải cố gắng lên. Sao có thể như vậy? Kịch độc cực lạnh bị U Mộng hạ đã được mình giải rồi, sao còn có thể chống lại sự bảo vệ được? Đây là tuyệt học đã thất truyền từ lâu, thuật con rối. Mặc Vũ, đắc tội rồi. Tôi chỉ có thể dùng dương khí trong cơ thể tôi để cứu cô thôi. Mặc Vũ, cô thế nào rồi? Phán quan, đa tạ ngài đã cứu tôi. Ai đã hạ thuật con rối này cho cô? Bất kể là ai đã hạ loại cổ thuật độc ác như vậy, Tiêu Vân Thiên tôi nhất định sẽ khiến hắn phải trả giá gấp bội. Phán quan, tôi không thể nói. Tại sao không thể nói? Cô biết là ai đã hạ độc cho cô, đúng không? Tôi không những biết ai là người hạ độc, mà còn là tự nguyện chấp nhận thuật con rối. Cái gì? Phán quan không biết đó thôi. Mặc ra tôi mấy chục đời trung thành tuyệt đối, cũng đều là vì thuật con rối này. Nếu có ý đồ khác thì không thể từ chỗ phán quan sinh tử mà có được linh dược giải độc. Vì vậy, mặc ra mấy chục đời trung thành tuyệt đối, vì các đời phán quan mà dốc hết tâm sức. Còn có chuyện này nữa sao? Vậy nên cô thần phục tôi là vì muốn từ chỗ tôi mà có được thuốc giải sao? Không, lòng trung thành của tôi đối với ngài không liên quan đến những điều này. Từ khi nào cô bắt đầu chịu sự dày vò của thuật con rối? Từ khi tôi 10 tuổi, lần đầu tiên tuyên thệ trung thành với phán quan, tôi liền tự nguyện gieo thuật con rối. 10 tuổi, Mặc Vũ bằng tuổi mình. Mình khi 10 tuổi được sư phụ thu nhận vào môn hạ và chỉ định làm phán quan đời tiếp theo. Chẳng lẽ là Mặc Vũ lúc đó? Mặc Vũ, đừng vận công. Nín thở. Muộn rồi. Thuật con rối này là do lão phán quan hạ độc, ăn sâu vào xương tủy. Mặc Vũ tôi thân phận thấp hèn, cứ để nó đi theo đi. Phán quan, xin đừng phí tâm vì tôi nữa. Mấy đời Mặc ra các người đều trung thành, không ngờ lại phải chịu giày vò này. Vậy cái quy định vô lý này, từ hôm nay trở đi cô không cần phải chịu đựng nữa. Tôi bây giờ sẽ vì cô mà ép độc ra ngoài, trả lại tự do cho cô. Cái gì? Phán quan không cần Mặc Vũ nữa sao? Tôi cam nguyện chịu đựng đau khổ, cũng muốn đi theo phán quan. Mặc Vũ, cô nói gì vậy?
Cô đi theo tôi nhiều năm như vậy, sao tôi có thể không cần cô? Chỉ là cô không cần phải chịu đựng loại đau khổ này nữa. Lần này tôi nhất định cứu cô. Có thể được phán quan ngài yêu mến như vậy, Mặc Vũ dù có bỏ mạng, cũng bỏ mạng không hối tiếc. Bất kể phán quan trước đó thao túng sinh tử như thế nào, nhưng chỉ cần tôi kế thừa vị trí này, thì cứ theo lời tôi mà làm. Từ hôm nay trở đi, cô và tôi không còn cách biệt trên dưới. Sau này cô cứ gọi tôi là anh Tiêu là được. Tiêu. Anh Tiêu. Alo chị, em gái. Chị nhớ em quá đi. Chị sao thế? Trong nhà có chuyện gì, chị cứ nói thẳng đi. Thì có chuyện gì đâu. Chị với mẹ chẳng phải là nhớ em sao? Bình thường thì cãi nhau ầm ĩ, nhưng chung quy vẫn là người một nhà mà. Đúng vậy, mẹ mà nghĩ được như vậy, trong lòng em cũng thoải mái hơn nhiều. Đúng đó. Hôm nay là sinh nhật của mẹ, em không quên chứ? Ngày quan trọng như vậy, sao em có thể quên được? Em dẫn theo em rể về mừng thọ mẹ đi. Chúng ta xóa bỏ hiềm khích. Nhưng mà tiệc mừng thọ chẳng phải là sắp bắt đầu rồi sao? Nếu như Vân Thiên đi, vậy thì còn thời gian đâu mà chuẩn bị quà mừng chứ? Khách sáo gì chứ? Có người ngoài đâu, chỉ có người nhà thôi mà. Không cần mừng tuổi đâu. Em đến là được rồi. Cả nhà mình bắt tay giảng hòa, mẹ sẽ vui lắm đó. Nhưng mà thôi được rồi em gái, đừng nhiều lời nữa. Hai đứa mau qua đây đi. Chồng, anh mau lại đây đi. Sao thế? Trong thẻ này có 10 vạn. Anh mau nghĩ cách chuẩn bị một phần quà mừng thọ cho mẹ đi. Bây giờ luôn hả? Chị em vừa gọi điện thoại tới, bảo anh và em bây giờ về mừng thọ mẹ. Nhưng mà chẳng phải em đã bị đuổi khỏi Tô gia rồi sao? Thôi được rồi, bọn họ đó cũng chỉ là khẩu xà tâm Phật thôi. Lần này gọi chúng ta về mừng thọ cũng là muốn bù đắp một chút mối quan hệ giữa chúng ta. Anh mau nghe lời em, đi chuẩn bị quà mừng cho mẹ đi. Nhưng bây giờ còn kịp không? Chẳng phải là bà ấy đang cố tình làm khó chúng ta sao? Anh xem anh kìa, anh lại để bụng rồi. Em đã bảo mà, anh có thành kiến với mẹ con họ rồi đúng không? Anh có để bụng gì đâu. Thật ra thì mẹ và chị em đều nói rồi, chỉ cần anh đến là được, không cần chuẩn bị quà mừng gì đâu. Vậy em còn chuẩn bị cho anh 10 vạn này làm gì? Họ nói không cần, cũng không thể tay không đến được chứ. Hơn nữa, họ đối xử với chúng ta thật lòng, chúng ta cũng phải thành thật với họ chứ. Được, vậy em đi trước, anh mua quà xong sẽ đến sau. Lão gia Vương gia mừng thọ. Một tượng Phật Ngọc Hoa Điên. Bà Lý mừng thọ. Bộ sưu tập Hoàng gia Bà Nhĩ Đa. Một thẻ VIP trọn đời rượu vang đỏ. Chị, chẳng phải chị nói hôm nay chỉ có người nhà thôi sao? Sao lại có nhiều người ngoài đến thế này? Vương gia và Lý gia ở Giang Thành, sao có thể coi là người ngoài được chứ? Đều là những đối tác lâu dài của chúng ta cả. Bây giờ em đã tiếp quản tập đoàn Thiên Thành, vừa hay cho mọi người thấy được sự quyến rũ của em trên cương vị tổng giám đốc mới đấy. Nhưng em có chuẩn bị gì đâu. Mẹ cũng là vì tốt cho em thôi. Hôm nay trước mặt người ngoài, em đừng làm mẹ mất mặt đấy. Mẹ, con gái bất tài, đặc biệt chuẩn bị cho mẹ Vạn Niên Linh Chi Tây Côn Lôn. Cái gì? Vạn Niên Linh Chi Tây Côn Lôn? Đây đúng là báu vật mà cả đời tôi cũng chưa từng thấy đấy. Đại tiểu thư Tô gia thật hiếu thảo. Nghe nói người nào ăn được Vạn Niên Linh Chi này đều có thể sống lâu trăm tuổi, trẻ mãi không già đấy. Tôi nghe nói nấm linh chi Tây Côn Lôn này đã sớm tuyệt tích rồi. Không ngờ cây cuối cùng này lại ở Tô gia các người. Đây là chút quà thể hiện sự hiếu thảo của con gái lớn nhà tôi. Đại tiểu thư Tô gia thật là có lòng. Không biết tiếp theo nhị tiểu thư Tô gia, Tô Mạn sẽ mang đến bảo vật gì đây? Đúng vậy, nghe nói nhị tiểu thư Tô gia của họ vừa mới lên chức tổng giám đốc Thiên Thành, chắc là món quà này còn quý hơn cả linh chi ấy chứ. Mời nhị tiểu thư Tô Mạn trình diện quà mừng. Mẹ, con xin lỗi, con không mang quà mừng. Cô ta không mang quà mừng, thật là không có lương tâm. Thăng quan phát tài liền quên cả mẹ ruột rồi. Điện thoại là Vân Thiên sao? Nhờ anh ấy cứu nguy rồi. Tô tổng,
Hôm nay, công ty bàn bạc hỏng một mối làm ăn lớn, mấy nhà đầu tư lớn chủ chốt đều chuẩn bị rút vốn rồi, giờ cần gấp 300 triệu để ứng phó, cô mau nghĩ cách đi chứ. Tiểu Mạn, ai gọi điện vậy? Điện thoại của công ty. Nói là lỗ mất 300 triệu rồi. Được lắm, Tô Mạn. Có phải con muốn chọc mẹ tức điên không hả? Hôm nay là sinh nhật của mẹ. Con không mang quà mừng đã đành, con còn mang đến cho mẹ cái tin tốt lành như vậy nữa. Con giỏi thật đấy. Mẹ, con nhất định sẽ bù đắp khoản lỗ của công ty. Còn quà mừng, tuy rằng con không mang theo, nhưng con đã dặn Tiêu Vân Thiên chuẩn bị cho mẹ rồi. Chỉ giỏi nói những lời dễ nghe. Tiêu Vân Thiên đâu rồi? Cậu ta đang ở đâu? Chồng ơi, anh mau đến cứu em với. Mẹ cũng đừng đợi nữa. Cái đức hạnh thằng con rể vô dụng đó của mẹ bây giờ không biết cầm tiền mua quà mừng, đi đâu vui vẻ rồi. Tôi thật là mù quáng rồi. Còn tưởng rằng thằng con rể vô dụng đó sẽ ăn năn hối cải làm lại cuộc đời. Cậu ta thật là muốn chọc tức điên tôi mà. Mẹ, con rể đến mừng thọ muộn, mong mẹ thứ lỗi. Tiêu Vân Thiên nói mấy lời hoa mỹ xuông thì ai mà chẳng nói được. Quà mừng của cậu đâu? Đây chính là thằng con rể vô dụng nổi tiếng của Giang Thành, còn đến tay không nữa chứ. Thật là không biết lễ nghĩa. Nhìn người này là biết ngay một bụng cay đắng. Tô tiểu thư, xin tự trọng. Tề lão, ông còn giả bộ gì nữa chứ? Tôi biết bà vợ mới cưới năm ngoái của ông cũng sắp xỉ tuổi tôi thôi mà. Lúc Tề phu nhân không có ở đây, tôi cũng có thể cùng ông vui vẻ mà. Đủ rồi, cô xem tôi là người gì chứ? Tiêu tiên sinh, các vị có mặt ở đây, ai mà chẳng phải là danh môn vọng tộc của Giang Thành. Người nào người nấy cũng tự cho mình thanh cao, gia tài bạc vạn. Nếu như muốn xem người khác xấu mặt, tại sao các người không đến rạp xiếc xem hề đi? Cứ nhất định phải gây khó dễ cho một thằng con rể vô dụng như tôi đây. Xem hề còn phải tốn tiền đấy. Trong mắt chúng tôi, cậu còn không bằng thằng hề nữa đấy. Mẹ, tuy rằng con đến tay không, nhưng không phải là không mang quà mừng. Vậy quà mừng của cậu đâu? Vẫn còn trên đường. Vợ, tiền trong thẻ này anh một đồng cũng chưa động đến, bây giờ trả lại cho em. Cái gì? Sao anh lại không nghe lời em như vậy? Anh thật là khiến em tin nhầm anh rồi. Nhưng mà vợ này, em yên tâm đi, lát nữa anh sẽ tặng cho mẹ một món quà mà không ai ở đây tặng nổi. Thôi được rồi, đừng có bày vẽ nữa. Người ngồi ở đây, ai mà chẳng phải là bậc hiển quý của Giang Thành. Anh có thể tặng nổi cái gì chứ? Thôi được rồi, đừng có bày vẽ nữa. Đồ con rể vô dụng nhà anh, có bảo bối gì thì mau chóng mang ra đây đi. Đúng vậy, cho mọi người mở mang tầm mắt một chút đi. Còn có bảo vật nào hiếm có hơn cả vạn niên linh chi nữa chứ? Tiêu Vân Thiên, hôm nay nếu như cậu đến tay không, vậy thì hôm nay cậu đừng hòng có cơm ăn đấy. Cậu ở đâu thì cút về đó cho tôi. Được. 5 phút sau, tôi sẽ cho tất cả mọi người thấy món quà lớn này. Tiêu tiên sinh, vừa rồi có người ở ngoài cửa nhờ tôi đưa cho anh cái này. Một gói bột vạn niên linh chi Tây Côn Lôn. Tiểu Húc Thái Thượng. Đồ con rể vô dụng kia, khá lắm, gan to bằng trời, lại dám lấy thứ rác rưởi này lừa tôi. Tên con rể vô dụng này đúng là đâm đầu vào họng súng. Đại tiểu thư Tô Tình vừa lấy ra vạn niên linh chi rồi. Cái này màu sắc và hương vị không giống nhau. Còn phải nói, mất mặt đến tận cửa nhà rồi. Đồ vô dụng như cậu, cậu lấy đâu ra thứ rác rưởi này vậy? Cậu còn dám nói là bột vạn niên linh chi của Tây Côn Lôn. Thật là bất hạnh cho gia môn, để các vị danh lưu đại lão chê cười rồi. Tô lão, Thiên Thành dù sao cũng là đối tác của chúng tôi. Giao công ty cho một vị nhị tiểu thư làm việc không hiệu quả, thêm một tên con rể thích khoác lác. Vậy làm sao chúng tôi yên tâm tiếp tục hợp tác với Thiên Thành đây? Theo tôi thấy, muốn chúng tôi tiếp tục hợp tác với tập đoàn Thiên Thành, chi bằng mời đại tiểu thư Tô Tình tài giỏi trở lại, đảm nhiệm tập đoàn Thiên Thành. Mẹ làm sao vậy? Mẹ làm sao vậy? Mặc Vũ tiểu thư, căn cứ theo bệnh tình của bà lão Tô gia, bột vạn niên linh chi Tây Côn Lôn là thứ duy nhất có thể cứu sống bà ấy, đã được đưa đến Tô phủ rồi. Vậy bột linh chi đó giao cho ai rồi?
chính là gã con rể ở rể Tô gia, Tiêu Vân Thiên. Chỉ là người này có chút khác thường. Khác thường ở chỗ nào? Gã Tiêu Vân Thiên này thoạt nhìn có vẻ bất tài vô dụng, nhưng khi thuộc hạ tiếp cận anh ta lại có một loại khí chàng mạnh mẽ khó tả, làm dịu lòng người. Coi như thằng nhóc nhà ngươi có chút tinh mắt, chỉ là đừng hỏi những chuyện không nên hỏi. Lần này phán quan đại nhân không chỉ cứu tài sản của Tô gia, mà còn cứu cả mạng của bà lão Tô gia. Đối với Tô gia bọn họ cũng coi như là hết lòng hết dạ rồi nhỉ? Vâng, Tề mỗ bất tài, hơi hiểu chút y thuật, để tôi bắt mạch cho lão tổ mẫu Tô gia. Tốt, vậy thì đa tạ Tề lão ra tay cứu giúp. Không ổn, mạch tượng hỗn loạn, ngũ tạng lục phủ đều đã gần như suy kiệt. E rằng chỉ có một vị thuốc có thể chữa được. Chỉ cần có thể cứu được cái mạng già này của tôi, dù là thuốc gì, Tô gia chúng tôi đều mua. Chuyện này nói ra cũng thật khéo. Vị thuốc này xa tận chân trời, ngay trước mắt. Đó là thuốc gì? Vị thuốc này chính là vạn niên linh chi Tây Côn Lôn này. Còn không mau mau đem linh chi này giã nát xác thuốc. Con còn ngây ra đó làm gì? Mau đi đi chứ. Mẹ, con xin lỗi. Linh chi này mẹ không thể ăn được. Cái gì? Con nói rõ ràng xem nào. Chẳng lẽ đây không phải là vạn niên linh chi của Tây Côn Lôn sao? Chẳng lẽ con muốn mẹ bỏ mạng sao? Mẹ, con nói thật với mẹ nhé. Linh chi này con mua từ chợ dược liệu về. Nó không phải là vạn niên linh chi gì cả. Lại là đồ giả. Tôi đã sớm nói rồi, nó là đồ giả. Các người còn không tin. Bây giờ các người biết ai mới là người làm giả rồi chứ? Vậy có nghĩa là cái mà tôi vừa ném đi ấy mới là chân chính một vạn niên linh chi. Đúng vậy, vàng bạc người khác tặng dù quý giá đến đâu đều là thứ sống không mang đến, bỏ mạng không mang đi. Còn thứ tôi tặng cho bà lại là liều thuốc để kéo dài mạng sống cho bà. Cho nên tôi mới nói, những người ở đây không ai có thể tặng nổi. Mẹ. Được lắm, tên phế vật như cậu. Tôi thành tâm thành ý muốn giảng hòa với cậu. Không ngờ cậu lại dám trước mặt những vọng tộc danh lưu làm tôi mất mặt trước mọi người. Này, tôi đây là tặng cho bà liều thuốc cứu mạng. Nếu bà không vứt đi thì cũng sẽ không thành ra như bây giờ. Mẹ, con dìu mẹ về trước nhé. Thật là tự làm bậy không thể sống mà. Tiên sinh Tiêu mang đến bột linh chi chính hiệu. Nếu không thì bà lão Tô gia đã phải bỏ mạng rồi. Đúng vậy, vẫn là Tiêu tiên sinh thần thông quảng đại. Cũng không có gì, thật ra tôi cũng không hiểu rõ lắm. Đây đều là do vợ tôi Tô Mạn kiến thức rộng rãi. Là cô ấy bảo tôi tìm đến loại bột vạn niên linh chi này. Số bột linh chi còn lại chúng ta có thể đầu tư không cần trả phí, nghiên cứu và phát triển dược phẩm của tập đoàn Thiên Thành để nó cứu giúp được nhiều người hơn. Tiêu tiên sinh thật là Bồ Tát sống tái thế mà. Vậy thì các vị ở đây còn ý kiến gì về việc Tô Mạn tiểu thư đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thành nữa không? Tốt. Đã như vậy, mọi người vừa rồi cũng đã thấy tình hình rồi đấy. Đại tiểu thư Tô gia ăn nói trơn tru, đến cả mẹ ruột của mình cũng lừa gạt. Chỉ có nhị tiểu thư Tô gia và Tiêu tiên sinh mới là tương lai của tập đoàn Thiên Thành. Mọi người phải hết lòng giúp đỡ tiểu thư Tô Mạn. Bẩm báo phán quan, đại hội bầu cử những gia tộc mới được ngài sắp xếp đã xác định địa điểm rồi. 10 ngày sau sẽ được tổ chức tại khách sạn Đế Hào, xa hoa nhất toàn bộ 3 tỉnh Đông Nam, nhà hàng xoay trên không trung. Đứng lên đi. Đứng lên. Chẳng phải tôi đã nói với cô rồi sao? Sau này cứ gọi tôi là anh Tiêu là được rồi. Còn nữa, đừng có động một chút là quỳ. Nhìn mà đầu gối tôi cũng thấy đau. Vâng, anh Tiêu. Nhà hàng xoay trên không trung cũng không tệ nhỉ. Cô đã bàn xong hết rồi sao? Tôi muốn dẫn vợ đi ăn bữa tối dưới ánh nến. Anh Tiêu, thật ngưỡng mộ vợ anh. Có một người chồng yêu thương cô ấy như vậy. Nhà hàng xoay này bình thường không mở cửa cho người ngoài, chỉ khi tiếp đãi nguyên thủ các nước hoặc nhân vật quan trọng quốc tế
thì mới mở cửa theo giờ. Sao? Tôi đến mà bọn họ không tiếp đãi sao? Không phải. Tôi biết anh không thích bị người khác làm phiền, cho nên tôi đã sớm nói trước với ông chủ rồi. 10 ngày gần đây, tất cả các hoạt động tiếp đón khách nước ngoài đều dừng lại. Tôi đã trả cho bọn họ gấp 10 lần giá để mua cho anh một chút thanh tịnh. Được rồi, tôi biết rồi. Đúng rồi, thiệp mời đại hội bầu cử gia tộc mới đã phát đi chưa? Đã phát hết rồi. Mỗi một người nhận được thiệp mời đều vô cùng cảm kích anh, chỉ chờ đại hội bầu cử được chiêm ngưỡng phong thái của anh thôi. Bọn người này đúng là biết nịnh hót thật. Nếu như bọn họ dồn hết tâm tư vào điều hành doanh nghiệp, đối xử tốt với nhân viên cấp dưới, tôi ngược lại có thể cảm kích họ. Anh Tiêu, anh thật nhân từ. Được rồi, cô đi làm việc đi. Vâng. Đúng rồi. Còn có một việc nữa, anh Tiêu còn có gì dặn dò? Chuyện tôi và vợ tôi đi ăn ở nhà hàng ấy, đừng nói với người ngoài, đặc biệt là vợ tôi. Tôi muốn tạo cho cô ấy một bất ngờ. Vâng, Mạc Vũ hiểu rồi. Ngoài ra, tôi sẽ đến trước bữa tối vào ngày mai, để chuẩn bị trước một chút. Chuyện chuẩn bị địa điểm này, sao còn cần anh Tiêu đích thân ra tay? Tìm vài nhân viên đi chuẩn bị là được rồi. Mạc Vũ, cái này thì cô sai rồi. Là làm cho vợ mình mà. Nhất định phải tự tay chuẩn bị mới có ý nghĩa. Đứng lại. Gọi ai đấy? Gọi cái người ăn mặc rách rưới như ăn mày kia đấy. Không gọi cậu thì gọi ai? Quần áo của tôi làm sao? Cậu đến đây làm gì? Tôi đến để trang trí nhà hàng xoay trên tầng thượng. Thì ra là công nhân mới được ông chủ thuê. Chẳng trách. Nhưng tôi khuyên cậu, tốt nhất là về nhà thay bộ vest rồi hãy đến làm việc. Tôi chỉ lên đó để trang trí địa điểm thôi mà, sao còn phải mặc vest? Đây là quy định. Bất cứ ai bước vào khách sạn Đế Hào của chúng tôi, bất kể là quét nhà vệ sinh hay sửa bồn cầu, đều phải mặc trang phục chỉnh tề. Nực cười, thật nực cười. Tôi đếm đến 3. Mau cút ra ngoài cho tôi. Vậy nếu tôi không ra thì sao? Làm gì đấy? Có ai lại đối xử với khách hàng như thế không? Chào quản lý Phùng. Cô là lãnh đạo. Tôi có một việc rất quan trọng cần làm. Có thể bảo vệ này thông cảm một chút được không? Tiêu Vân Thiên, bạn học cũ, thật trùng hợp. Tôi là Phùng Phi Phi đây. Phùng Phi Phi. Lâu rồi không gặp, tôi suýt chút nữa không nhận ra cậu. Làm quản lý cho một khách sạn lớn như vậy, giỏi đấy. Cậu thật biết nói đùa. Tôi cũng chỉ là chạy việc vặt cho ông chủ thôi. Một chức lãnh đạo nhỏ như hạt vừng, như vậy cũng đã rất giỏi rồi. Tôi nghe nói khách sạn này bình thường đều tiếp đãi khách nước ngoài. Cậu còn trẻ mà đã có thể làm quản lý trong khách sạn này, đã rất giỏi rồi. Cũng tạm tạm thôi. Chính là cậu đã chặn bạn học cũ của tôi ở cửa không cho vào đấy sao? Xin lỗi quản lý Phùng, tôi không biết đây là bạn học cũ của cô. Hơn nữa, anh ta ăn mặc cũng không chỉnh tề. Tôi đây cũng là tuân thủ quy định của khách sạn mà. Tiểu Phi, tôi nói những quy định kỳ lạ của khách sạn các cậu thật sự nên sửa đổi đi. Bạn học cũ, cậu cũng coi trọng bản thân quá rồi đấy. Một thằng thất bại hôi hám, còn dám đưa ra lời khuyên cho khách sạn Đế Hào của chúng tôi. Cậu thật sự nghĩ rằng tôi sẽ giúp cậu sao? Phùng Phi Phi, ý của cô là gì? Ý của tôi là gì? Ý của tôi còn chưa đủ rõ ràng sao? Loại thất bại hôi hám như cậu còn muốn vào khách sạn của chúng tôi? Tôi nói cho cậu biết, cả đời này cậu đừng hòng. Phùng Phi Phi, Tiêu Vân Thiên tôi không hề trêu chọc cô. Tại sao cô lại nhầm vào tôi như vậy? Tôi khinh thường cậu thì sao? Ai mà không biết mấy năm nay cậu đến Tô Gia làm thằng ở rể. Lúc đi học thì không có cơm ăn, tốt nghiệp rồi thì học được cách ăn bám, cũng không mở mắt ra nhìn xem đây có phải là nơi cậu có thể đến không. Cái khách sạn Đế Hào này đã sớm được một người đàn ông giàu có bí ẩn bao trọn rồi. Vừa nãy cô cũng tự nói rồi, cái khách sạn này được một người đàn ông giàu có bao trọn rồi. Vậy cô có nghĩ đến người đàn ông giàu có đó có thể là tôi không? Là cậu sao? Cậu mà cũng xứng sao? Cậu nhìn bộ dạng trên dưới của cậu xem, có giống người đàn ông giàu có không? Tôi là vì muốn trang trí cho vợ tôi bữa tối dưới ánh nến nên mới ăn mặc giản dị một chút. Nhưng điều này có liên quan gì đến việc tôi có phải là người đàn ông giàu có hay không? Ăn tối dưới ánh nến với vợ cậu, vợ cậu lại là cái thá gì? Tiếc cho thân phận nhị tiểu thư Tô Gia, lại coi trọng một kẻ vô dụng như cậu. Alo, Mạc Vũ. Hạn cho cô trong vòng 1 phút để ông chủ khách sạn Đế Hào xuất hiện trước mặt tôi. Bây giờ tôi rất tức giận. Bảo ông ta chậm 1 phút thì tự gánh lấy hậu quả. Còn dám giả vờ quen biết ông chủ của chúng tôi. Tôi thấy cậu sống chán rồi phải không? Cậu đến đây gây sự phải không? Đánh cậu ta cho tôi.
Dừng tay. Ai dám động thủ thì cút ra ngoài cho tôi. Tiêu tiên sinh, ông chính là ông chủ của khách sạn Đế Hào. Tên nhà quê này lại thật sự quen biết ông chủ. Cậu ta sẽ không để bụng chứ? Không được, mình phải nghĩ cách mới được. Tiêu tiên sinh, hoan nghênh ngài đến khách sạn Đế Hào thị sát. Mời ngài đến văn phòng của tôi nói chuyện. Tiêu tiên sinh có thể đích thân đến đây, thật sự là vinh hạnh cho khách sạn Đế Hào của chúng tôi, cũng là vinh hạnh cho bạn học cũ là tôi đây. Mời vào. Tiểu Phi, cô là bạn học của Tiêu tiên sinh sao? Đúng vậy, Tiêu tiên sinh là bạn thân khác giới của tôi trước đây. Quan hệ của chúng tôi đặc biệt tốt. Vậy thì tốt quá rồi. Sau này cô sẽ là trưởng phòng nhân sự của khách sạn chúng ta. Sau này Tiêu tiên sinh đến thì cô sẽ chuyên phụ trách tiếp đón. Nếu Tiêu tiên sinh không hài lòng, tôi sẽ hỏi tội cô. Vân Thiên, chúng ta vào trong nói chuyện đi. Tôi đã đặt sẵn phòng tổng thống rồi. Bên ngoài gió lớn, cậu đi tắm trước đi. Lát nữa tôi sẽ tự mình hầu hạ cậu. Bây giờ tôi đã rất không hài lòng rồi. Nếu Tiêu tiên sinh không hài lòng, vậy thì cứ để Tiểu Phi lên thẳng phó tổng đi. Phó tổng, cô ta xứng sao? Tôi đến khách sạn của các người tiêu tiền, mà cô ta lại vô duyên vô cớ sỉ nhục tôi. Thậm chí còn mấy lần muốn kêu bảo vệ động tay đánh tôi. Ông còn muốn thăng chức phó tổng cho cô ta. Ý gì đây? Cố ý nhằm vào tôi đúng không? Không phải, tôi không có. Ngay cả Tiêu tiên sinh mà cô cũng dám đắc tội. Cô ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Không muốn sống nữa có phải không? Đều là hiểu lầm. Tiêu tiên sinh, tôi sai rồi. Tiêu tiên sinh, đắc tội phải người cô không thể đắc tội thì phải trả giá tương xứng. Thu dọn đồ đạc, cút đi. Thông báo cho tất cả các khách sạn ở Giang Thành. Sau này khách sạn nào dám dùng cô ta thì là đối đầu với Đế Hào của tôi. Tiêu Vân Thiên, tôi sai rồi. Bạn học cũ, tôi sai rồi. Xin lỗi Tiêu Vân Thiên. Bây giờ biết sai thì làm được gì? Theo tính khí của ông đây hồi trẻ, đã sớm xử đẹp cô rồi. Chỉ cần Tiêu tiên sinh lên tiếng, bây giờ tôi cũng có thể lấy mạng của cô. Vân Thiên, xin cậu nể mặt tình bạn học, đừng chấp nhặt với tôi có được không? Chấp nhặt với cô? Tôi là người nhỏ mọn vậy sao? Thật sao? Cậu không trách tôi. Phùng Phi Phi, tình bạn học sao? Cô sỉ nhục tôi thì thôi đi, tại sao còn lôi cả vợ tôi vào? Dù có gặp họa cũng không liên lụy người nhà. Hơn nữa tôi cũng không đắc tội gì cô. Vân Thiên, tôi nhất thời hồ đồ. Đều tại cái miệng này. Cậu tha thứ cho tôi đi. Người không đụng tôi không đụng người. Nhưng nếu người đụng tôi nhất định không tha. Tự mình gây ra quả đắng, tự mình uống đi. Vân Thiên, cậu tha cho tôi đi. Đàn bà có phải đều chỉ có chiêu này sao? Đồ đê tiện còn dám quấn lấy Tiêu tiên sinh. Tôi cho người xé nát cái miệng điêu ngoa của cô. Đánh mạnh vào cho tôi. Đừng đánh. Đúng rồi, tôi muốn nói chuyện với ông về việc trang trí nhà hàng xoay. Mấy hôm nữa là kỷ niệm ngày cưới của tôi và vợ. Tôi muốn tự tay trang trí. Có vấn đề gì không? Không vấn đề gì, ngài là khách hàng. Khách hàng là thượng đế. Ngài muốn trang trí thế nào cũng được. Vợ tôi kén chọn, tôi phải chuẩn bị rượu vang đỏ Ba Nhĩ Đa cô ấy thích nhất. Xin chào, cho hỏi loại rượu vang đỏ đắt nhất của cửa hàng là gì? Thật phiền phức, hỏi gì mà hỏi. Hỏi rồi anh có mua nổi không? Cô còn chưa nói giá cho tôi. Sao cô biết tôi không mua nổi? Nhìn cái vẻ nghèo kiết xác của anh kia, nói ra anh cũng không mua nổi đâu. 1.700 vạn đấy. Cũng không đắt lắm mà. Cho xem năm sản xuất. Anh cố ý gây sự phải không? Anh nói xem là sẽ được xem sao? Loại người như anh, toàn là tiếng Pháp anh biết đọc không? Anh đúng là trò cười, cút nhanh đi. Tôi thật sự thấy lạ. Mấy người làm ăn kiểu gì lại đuổi khách ra ngoài thế? Có vấn đề về não. Không mua nổi thì đừng đến làm ồn. Không rảnh lãng phí thời gian với loại quỷ nghèo này. Chỉ có 1.700 vạn thôi mà. Nếu rượu này chất lượng tốt, năm sản xuất tốt, xứng đáng với cái giá này, tôi đương nhiên sẽ mua. Quỷ nghèo tôi gặp nhiều rồi. Loại quỷ nghèo thú vị như anh, tôi thật sự là lần đầu tiên thấy. Rượu vang đỏ Hoàng gia Giáo Đường 1.700 vạn. Bán cả nhà anh đi cũng không mua nổi đâu. Không phải nói chứ, cô còn nhỏ tuổi. Sao một câu ra hồn cô cũng không biết nói vậy? Hôm nay tôi đây nhất định không lấy ra đấy. Đừng tưởng tôi không biết anh đang nghĩ gì. Anh chẳng phải muốn xin một tấm ảnh để đăng lên mạng,
Ra vẻ ta đây, ra vẻ người có tiền. Tôi có cần phải ra vẻ không? Một lát cô sẽ biết thôi. Alo, Mặc Vũ. Đến nhà máy rượu vang Trăm Elysee, chuẩn bị cho tôi 1.700 vạn. 5 phút sau tôi phải thấy đấy. Vừa nói trúng tim đen, đã tự ái rồi. 5 phút sau, tôi muốn xem anh có thể lấy ra bao nhiêu tiền. Tốt nhất là có thể dọa tôi mất hồn đi. Yêu cầu thật là kỳ lạ. Lát nữa thấy tiền mặt, cô đừng có mà mất hồn thật đấy. Nghèo thì không trách anh, nhưng vừa nghèo vừa thích ra vẻ thì là anh sai rồi. Cũng không tè một bãi rồi, soi xem mình ăn mặc như dân lao động, còn giả bộ mình hiểu biết về rượu vang nữa chứ. Chào người đẹp, cô cần loại rượu nào? Tôi xin giới thiệu cho cô. Anh Tiêu, tôi đến rồi. Số tiền anh cần, tôi cũng mang đến rồi đây. Sao? Sao có thể như vậy chứ? Có gì mà không thể chứ? Chẳng phải cô thấy rồi sao? Mặc Vũ, gọi quản lý của cái tiệm này ra đây. Ông chủ Hàn, tôi là Mặc Vũ. Chẳng phải ông nói muốn đem cả cái nhà máy rượu vang này tặng cho phán quan đại nhân sao? Sao đại nhân bây giờ đã đến nhà máy rượu vang của các người rồi mà ông lại không ra đón tiếp? Không biết phán quan đại nhân giáo đáo, tội không thể tha thứ. Tôi đây sẽ ra đón tiếp ngài ngay. 1 phút sau sẽ đến ngay. Tốt nhất là ông nên suy nghĩ cho kỹ, giải thích chuyện này với phán quan đại nhân như thế nào. Nếu không, tôi sẽ khiến cho Trăm Elysee của các người từ nay về sau đóng cửa dẹp tiệm, còn bảo người ta đánh phế chân chó của ông. Mặc tiểu thư, xin cô bớt giận, tôi đến ngay đây. Ông bày vẽ đủ đấy nhỉ? Xem ông bồi dưỡng nhân viên tốt đấy. Đến cả phán quan đại nhân mà cũng dám chậm trễ. Thật là chán sống rồi sao? Cái gì? Phán quan, xin ngài tha cho tôi lần này đi. Tôi không bao giờ dám khinh thường người khác nữa. Xin ngài đấy. Đến chân của phán quan đại nhân mà cô cũng dám chạm vào. Cái thứ không biết trời cao đất dày này, tôi... Được rồi, thế là đủ rồi. Đưa người này đi. Tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Phán quan thật độ lượng, tôi sẽ làm theo ý ngài ngay. Sau này mà để tôi thấy cô ở Giang Thành nữa, tôi sẽ lấy mạng cô. Còn không mau cút đi. Phải rồi, vợ tôi rất thích uống rượu vang của các người. Cho tôi một chai, giá bao nhiêu? Tôi để giá gốc cho ngài. Phu nhân thích nhà máy rượu vang của chúng tôi. Vậy thì thật là quá nể mặt tôi rồi. Nhà máy rượu vang này, tôi xin kính biếu ngài. Cái này cũng không cần. Vậy cái này, ngài nhất định phải nhận lấy. Đây là cái gì vậy? Đây là thẻ đen tối thượng của nhà máy rượu vang chúng tôi. Khi nào phu nhân muốn uống, chỉ cần có tấm thẻ này, chúng tôi sẽ miễn phí giao rượu tận nhà trọn đời. Vậy thì tôi xin nhận vậy. Đúng rồi. Tôi làm vậy, có làm khó anh không? Không khó. Được phục vụ phán quan đại nhân là vinh hạnh của chúng tôi. Translated and narrated by M Media. Vợ, những năm qua, em vất vả rồi. Những thứ này đều là anh chuẩn bị cho em sao? Thích không? Em luôn nghĩ, ngoài thật thà ra, anh chẳng biết gì cả. Không ngờ anh cũng lãng mạn đấy chứ. Phải rồi, anh còn một món quà muốn tặng em. Quà gì vậy? Ngày mai tại sảnh tiệc này sẽ tổ chức đại hội bầu chọn gia tộc mới nổi của Giang Thành. Đây là thiệp mời. Anh nghe nói phán quan sinh tử chỉ định em là đại diện duy nhất của Tô gia. Một nhân vật tầm cỡ như vậy, sao lại chọn em từ Tô gia chứ? Ngày hôm sau, đại hội bầu cử gia tộc mới. Vừa hay mọi người đều đã đến. Tề tựu một chỗ,
chính là để chọn ra gia tộc mới cho Giang Thành, nắm giữ mạch máu của Giang Thành. Mọi người xin hãy bình tĩnh. Lát nữa tôi sẽ công bố kết quả bầu cử cho mọi người. Đây chẳng phải là Tiêu Vân Thiên sao? Sao thế, lại đi theo vợ cậu khắp nơi ăn trực rồi hả? Mấy ngày không gặp, vẫn phế thải như vậy. Chào anh, kẻ thất bại dưới tay tôi. Tô tổng dắt chó đi dạo sao? Mà sao không xích thế? Anh nói gì vậy? Đây là chồng tôi. Thưa quý vị, đây là Triệu gia từ Kinh Thành mà tôi mời đến. Chuỗi nhà hàng hàng đầu Kinh Thành. Kinh môn khách chính là của nhà anh ấy. Sau này sẽ đặt trụ sở tại Giang Thành của chúng ta. Hậu quả của việc đắc tội Triệu gia, các vị đều hiểu cả chứ? Tôi nghĩ đại hội bầu cử lần này sẽ không ai dám tranh với Triệu gia đâu nhỉ? Sở thiếu gia quan hệ rộng thật đấy. Sau này mong được chiếu cố nhiều hơn. Ngưỡng mộ đại danh Triệu gia đã lâu, hôm nay gặp mặt quả nhiên phi thường. Chuyện nhỏ. Sau này chuyện của mọi người chính là chuyện của Triệu mỗ này. Mọi người đừng câu nệ. Sau này sản nghiệp của Triệu gia tôi đặt trụ sở tại Giang Thành. Chỉ cần mọi người ủng hộ tôi ngồi vào vị trí tân gia tộc này, tôi nhất định sẽ khiến mọi người có tiền tiêu. Triệu gia thật là hào sảng. Nào cạn ly. Sau khi kết hôn, cô càng có sức hút hơn đấy. Phải đấy, tiếc là lại gả cho một thằng nghèo. Chắc là cũng không chăm sóc tốt cho em đâu nhỉ. Phải rồi, Tô Mạn. Sau khi chồng cô bị đuổi khỏi Tô gia, bây giờ đang làm ở đâu vậy? Anh ấy vẫn chưa tìm được việc làm. Đúng là bị tôi đoán trúng rồi. Một tên ăn bám vô dụng như vậy, quả nhiên là không tìm được việc làm mà. Không thể nói như vậy được. Làm con rể ở rể cũng cần phải có dũng khí đấy. Triệu gia kinh môn khách của ngài, dưới trướng có hơn 500 nhân viên, còn thiếu người rửa chén không? Chi bằng để tên phế vật này thử xem sao. Thôi thì coi như làm từ thiện vậy. Khiêm tốn một chút. Đến rửa chén cũng phải tốt nghiệp đại học. Không biết vị con rể này đã học được mấy năm. Nhìn cái đầu của tôi này, vị con rể này trước khi ở rể cũng không có bằng cấp cao gì. Triệu tổng. Nhưng mà Tô tổng, nếu tối nay cô cùng tôi đến khách sạn tiến hành một buổi đàm phán thương vụ sâu sắc, chúng ta làm quen với nhau một chút, có lẽ tôi sẽ để chồng cô đến quán tôi rửa chén. Tôi có khả năng tự nuôi chồng mình, không cần anh phải lo lắng. Triệu gia mời cô uống rượu là nể mặt cô đấy, đừng có mà không biết điều. Sở Vân Bằng, anh đúng là giống như một con chó liêm láp vậy. Tô tiểu thư quả nhiên là có cá tính, rất hợp khẩu vị của tôi. Tôi thích nhất là loại ớt nhỏ như cô, thật kích thích. Hôm nay thật may mắn. Triệu mỗ tôi xin mời Tô tiểu thư một ly được không? Xin lỗi Triệu gia, tôi bị dị ứng với cồn. Tô tiểu thư không nể mặt sao? Tôi một lát nữa, sau khi Tề lão tuyên bố kết quả bầu chọn gia tộc mới, nếu không có gì bất ngờ, chắc là Triệu gia chúng tôi sẽ trúng cử. Với tư cách là gia chủ của Triệu gia, tôi xứng đáng uống một ly với cô chứ. Tô Mạn, Triệu gia mời cô uống rượu là nể mặt cô đấy. Ông ấy có thế lực lớn lắm, cô không chọc nổi đâu. Tô tiểu thư, tôi biết Tô gia các cô ở Giang Thành có máu mặt, nhưng Triệu gia chúng tôi ở Kinh Thành cũng là gia tộc lớn. Nếu Tô gia đắc tội với tôi, cô nói ai sẽ là người xui xẻo đây? Nếu nói Triệu gia là trăng sáng trên không trung, vậy Tô gia cùng lắm cũng chỉ là một con đom đóm. Nếu Triệu gia muốn bóc bỏ mạng Tô gia,
Vậy thì còn dễ hơn bóc bỏ mạng một con sâu. Khiêm tốn thôi, không phải chuyện gì to tát, chỉ là gia đình tan cửa nát nhà thôi mà. Tô Mạn, nghĩ đến người mẹ vừa khỏi bệnh của cô đi. Cô không muốn bà ấy đến tiền thuốc thang cũng không có chứ? Thế nào, Tô tiểu thư, còn không cho Triệu mỗ Tô chút mặt mũi này sao? Xin lỗi Triệu tổng, tôi uống. Vợ tôi nói cô ấy bị dị ứng cồn, anh không nghe thấy sao? Muốn uống thì tôi uống, tôi sẽ tiếp đón đến cùng. Muốn đỡ rượu, muốn uống thay cho người vợ bảo bối của cậu, làm ra vẻ ta đây. Xin lỗi Triệu tổng, chồng tôi không biết ăn nói, tôi tự phạt một ly. Tốt, tiểu thư Tô, tôi càng ngày càng ngưỡng mộ cô rồi đấy. Vợ, em ngốc thật đấy. Sức khỏe là của mình, có anh ở đây, không ai có thể bắt nạt em được. Chồng, anh đừng nói nữa, đây không phải là chuyện anh có thể ứng phó được đâu. Vợ, em tin anh một lần đi. Triệu tổng, về nhà tôi nhất định sẽ dạy dỗ anh ấy thật tốt. Ngài đại nhân đại lượng, ngàn lần đừng chấp nhặt với anh ấy. Ly này tôi cạn rồi. Được, vừa xinh đẹp lại vừa thông minh, rất phù hợp với tiêu chuẩn làm tiểu tam cho tôi. Tô Mạn, cô sáng suốt đấy. Triệu gia đúng là đại nhân có lòng độ lượng. Tô tiểu thư, nể mặt cô, tôi sẽ không chấp nhận với cái đồ trông phế vật của cô. Dù sao thì hôm nay cũng là ngày trọng đại, gia tộc Triệu chúng tôi được chọn làm gia tộc mới. Ly rượu này tôi kính Triệu gia, mong ngài sau này rộng lượng khoan hồng, ngàn lần đừng làm khó dễ cho Tô gia chúng tôi. Tôi đã nói là cô ấy không uống. Triệu tổng, để tôi uống với ngài. Chồng, anh làm gì vậy? Ông ấy là người từ kinh thành đến, chúng ta không đắc tội được đâu. Triệu tổng, ngài chấp nhặt với một thằng phế vật làm gì? Triệu tổng, ngài đừng chấp nhặt với anh ta. Cậu chờ đấy cho tôi chỉ cần một cuộc điện thoại sẽ khiến Tô gia bỏ mạng không toàn thây. Triệu gia, Tô Mạn này và cái tên phế vật chồng cô ta đúng là không nể mặt ngài mà. Ngài không thể dễ dàng tha cho cậu ta được. Cái tên vô dụng này còn dám cãi lại tôi, đúng là muốn bỏ mạng. Đúng vậy, hôm nay chúng ta phải dạy dỗ cậu ta cho tốt. Hôm nay tôi sẽ cho bọn họ biết thủ đoạn của Triệu nhị hổ tôi. Triệu gia, bớt giận, bớt giận. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt, vừa hay lấy mạng để làm gương, cho đám hào môn có mặt ở đây thấy hậu quả của việc đắc tội Triệu gia tôi. Triệu gia cao minh, lát nữa phế bỏ Tiêu Vân Thiên. Tối nay tôi sẽ để Tô Mạn hầu hạ ngài cho tốt. Vẫn chưa có cô em nào mà Triệu nhị hổ tôi không hạ gục được. Lại gặp một người quen cũ nữa đây. Đây chẳng phải là cái cô gì mà Tiêu Vân Thiên mời đến cứu vợ cậu ta sao? Nữ thần y sao? Còn chưa đợi tôi đi tìm, cô tự mình đưa đến tận cửa rồi. Khốn kiếp, cũng có chút bản lĩnh đấy. Một cước này mà không lấy mạng anh là vì không muốn làm ô uế đại hội long trọng này của phán quan. Dừng tay, đánh chó cũng phải. Nhìn mặt chủ nhân dám đánh người của tôi. Còn tiện nhân thối tha, đừng tưởng ông đây không đánh phụ nữ. Cô dám động vào Triệu gia, cô đúng là chán sống. Triệu gia vừa bảo người thu dọn cái tên phế vật Tiêu Vân Thiên kia, vừa hay xử lý luôn cả cô. Xử lý tôi? Các người có bản lĩnh đó sao? Ông đây năm xưa lăn lộn giang hồ, dưới tay có mấy trăm đàn em. Triệu gia chính là hào môn kinh thành, cô đắc tội nổi sao? Khôn hồn thì quỳ xuống nhận sai đi. Hai cái miệng của hai người đúng là đáng khinh mà. Không tin đúng không? Lát nữa đợi người đến sẽ cho cô thấy thực lực của Triệu gia. Thấy cô em này cũng có chút nhan sắc, không ngờ lại là một con hổ cái. Triệu gia, ngài nói cái gì vậy?
Vừa nãy Triệu gia giận dữ như vậy, chắc sẽ không đánh cả chúng ta đấy chứ. Tôi thấy có khả năng đấy. Tô Mạn, tất cả đều do chồng cô hạ đấy. Chồng, đáng ra em không nên đưa anh tới đây. Lần này coi như gây ra họa lớn rồi. Đắc tội với gia tộc mới rồi. Tô gia chúng ta coi như xong rồi. Ông ta nói gì em cũng tin sao? Sao anh cứ thấy cái gia tộc mới này chỉ đang khoác lác thôi. Anh đừng có tỏ ra dũng cảm. Lát nữa Tề lão sẽ đến công bố kết quả ứng cử. Nhỡ đâu đúng là Triệu gia thì chúng ta xong thật. Anh thấy là Triệu gia bọn họ sắp xong đời đến nơi rồi. Bao nhiêu người ở đây, anh bớt khoác lác đi được không? Tiêu Vân Thiên, nghe vợ khuyên một câu rồi cút đi cho nhanh. Đừng làm chúng tôi mệt theo. Cả cái Giang Thành này bị anh hại thảm rồi. Triệu Nhị Hổ này ở Kinh Thành ngang ngược bá đạo, ở Kinh Thành còn chẳng ai quản được. Anh làm sao dám đắc tội với ông ta chứ? Sớm biết ông ta đến chọn gia tộc, chúng ta đến góp vui làm gì? Đằng nào cũng có được chọn đâu. Chồng, nhịn một chút sóng yên biển lặng. Anh cứ trốn đi đã. Mấy loại lưu manh này anh gặp nhiều rồi, anh không sợ. Alo, anh Tiêu. Danh sách gia tộc mới xin ngài định đoạt. Được, các gia tộc Giang Thành tôi đã gặp hết rồi, không một ai ra hồn. Danh sách gia tộc mới tôi đã chọn xong. Lát nữa tôi nhắn tin cho cô. Cô bảo Tề lão công bố là được. Vâng, tôi đi chuyển lời ngay đây. Sở thiếu gia, anh làm sao vậy? Triệu gia ngài cũng bị đánh. Nói bậy bạ gì đó. Chúng tôi chỉ là bị ngã thôi. Tôi nhất định sẽ khiến con nhỏ vừa nãy phải hối hận. Đúng đó Triệu gia, ngài là ai chứ? Còn nữa, các người nhìn cái gì mà nhìn? Nhìn nữa tôi lấy mắt ra đấy. Triệu gia bớt giận. Đàn em của tôi lát nữa sẽ đến ngay thôi. Đợi người của tôi đến, xem ai còn dám ngang ngược. Triệu gia dậm chân một cái, cả cái Kinh Thành cũng phải run lên 3 phần, huống chi là cái Giang Thành nhỏ bé này. Coi như thằng nhãi danh cậu biết nói chuyện. Là do Triệu gia dạy dỗ tốt. Chồng, anh mau đi. Người của bọn họ có lẽ sắp đến rồi. Muốn chạy, muộn rồi. Ngồi yên đó cho tôi. Sở Vân Bằng, anh đúng là chó săn, cậy thế chó. Con đàn bà thối tha, cô dám chửi tôi. Mấy cái gia đình nhỏ bé của các người ở Giang Thành cũng dám lên mặt với Triệu gia. Chán sống rồi sao? Triệu gia, ngài không sao chứ? Tôi có thể làm sao chứ? Mau phế thằng Tiêu Vân Thiên này cho tôi. Lên đi. Phế hết tay của từng người có mặt ở đây cho tôi. Các người còn có pháp luật không vậy? Pháp luật? Lời của Triệu gia chính là pháp luật. Mọi người đừng sợ. Mấy tên côn đồ này cứ để tôi xử lý là được. Khẩu khí lớn thật đấy. Cao thủ của Triệu gia đều là đặc chủng binh xuất ngũ. Anh đúng là tự tìm đường bỏ mạng. Anh bạn, khẩu khí lớn lắm. Kẻ nào dám coi thường tôi đều chẳng có mấy ai được thấy mặt trời ngày mai đâu. Thật là nực cười, không biết lượng sức. Thằng nhãi, anh là người đầu tiên dám nói chuyện với tôi như vậy đấy. Có hứng thú làm đàn em của tôi không? Bây giờ ai cũng dám nhận đàn em sao? Ăn nói ngông cuồng. Hôm nay tôi tiễn anh đi chầu Diêm Vương. Vô tri. Chỉ có mấy tên tôm tép này thôi cũng dám làm càn trong đại hội bầu cử gia tộc mới. Chẳng khác nào không mặc đồ nhảy múa, quay vòng nào cũng thấy xấu hổ. Rốt cuộc cô là ai? Tôi chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt. Thật nực cười, các người đắc tội với đại nhân thật sự rồi mà còn không biết. Xin lỗi người đẹp, tôi không biết chúng tôi đã đắc tội với ai, nhưng chúng tôi biết mình sai rồi. Xin cô tha cho tôi. Vừa nãy không phải rất giỏi sao? Bây giờ biết sai rồi. Người đẹp, xin cô tha cho tôi. Hôm nay là đại hội bầu cử gia tộc Giang Thành. Ai đang làm can? Còn định ra ngoài với tôi, chán sống rồi sao?
Xin lỗi Tiêu tiên sinh, tôi đến muộn rồi. Không muộn, vừa hay. Tôi cũng vừa dạy dỗ xong đám phế vật này. Triệu gia náo loạn hội trường, không coi ai ra gì, đuổi hết ra ngoài cho tôi, tước đoạt tư cách tranh cử. Xem thử các người còn bản lĩnh gì nữa. Đặc biệt là cậu, Sở Vân Bằng, cấu kết với Triệu gia, đúng là làm mất mặt Giang Thành. Đám người này chọc đến tôi rồi, hôm nay không ai được đi hết. Giao cho ông đấy. Tuân lệnh. Dám giở trò với tôi, đám người này phải trả giá. Đại hội bầu cử tiếp tục. Vâng. Xin lỗi, thuộc hạ đến muộn. Rõ ràng vừa nãy đã dạy dỗ hai tên phế vật này rồi, không ngờ bọn chúng lại dám ra tay với ngài. Không sao, lâu rồi không đánh người, hoạt động gân cốt cũng không tệ. Mặc Vũ chỉ thấy bọn chúng đến làm bao cát cho ngài cũng không xứng. Được rồi, mọi chuyện giải quyết xong rồi, mọi người cứ yên tâm chờ kết quả công bố đi. Tề lão, xin ông công bố kết quả. Vâng. Chồng cô giỏi quá đi. Rốt cuộc là thân phận gì vậy? Tôi cũng không biết nữa. Anh ấy chỉ là một người bình thường thôi. Thân phận của tôi không quan trọng. Các người cũng không cần đoán. Các người chỉ cần nhớ một điều: gia tộc nào trúng cử phải luôn ghi nhớ, phải vì hạnh phúc của người dân Giang Thành. Theo ý của phán quan sinh tử Giang Thành, tôi tuyên bố kết quả bầu cử gia tộc mới là Tô gia. Cái gì? Là Tô gia chúng tôi sao? Đương nhiên, đây là ý của phán quan. Cô còn nghi ngờ sao? Không dám, tôi chỉ là không dám tin chuyện như vậy lại xảy ra với Tô gia chúng tôi. Nhưng phán quan còn nói, Tô gia các người nắm quyền Giang Thành vẫn có điều kiện. Quả nhiên, anh ta vẫn có điều kiện. Kế hoạch và sản nghiệp của Tô gia các người phải do một mình cô Tô Mạn quyết định. Nếu bà Tô và Tô Tình dám nhúng tay vào, tôi sẽ lập tức thu hồi vị thế gia tộc. Đây chính là điều kiện. Không sai. Nếu cô không đáp ứng được thì tôi sẽ chọn gia tộc khác. Nhất định đáp ứng. Tôi chỉ là không dám tin phán quan đại nhân lại tin tưởng tôi đến vậy. Phán quan đã nói vị trí này nhất định phải là của Tô tiểu thư. Vợ, sao vậy? Ngẩn ra làm gì? Được, Tô Mạn tôi nhất định không phụ sự mong đợi. Chấn hưng Giang Thành. Các người còn không mau đứng dậy hành lễ với gia tộc mới. Chúc mừng Tô tiểu thư trở thành chủ nhân Giang Thành. Các người rốt cuộc là ai? Tôi cho các người biết, tôi quen biết rất nhiều quan lớn hiển quý lấy mạng tôi rồi. Các người cũng sống không yên đâu. Không sai, Triệu Nhị Hổ tôi ở kinh thành cũng có người chống lưng đấy. Đừng tưởng Triệu Nhị Hổ tôi sợ các người. Thiếu gia nói đúng, chúng ta ở kinh thành là kẻ có số má đấy. Cái gì mà lãnh chúa của Giang Thành, lão tử không thèm làm. Các người thật là ồn ào. Toàn là đàn ông con trai mà chỉ có chút bản lĩnh ấy thôi sao? Cô rốt cuộc là ai? Tôi rốt cuộc đã đắc tội với ai? Thấy anh đáng thương như vậy, vậy tôi cho anh biết, Tiêu tiên sinh chính là ân chủ của Giang Thành, phán quan sinh tử. Bây giờ anh biết mình đắc tội với ai rồi chứ? Cái gì? Cậu ta chính là phán quan sinh tử? Đều tại tôi có mắt như mù, không biết Thái Sơn. Xin cô giơ cao đánh khẽ cho. Bây giờ biết sai rồi sao? Lúc trước anh làm điều sằng bậy thì bản lĩnh của anh đâu? Ông đừng có giả vờ bỏ mạng. Tôi nói chuyện với ông có nghe thấy không? Nghe thấy. Vừa rồi ông giả vờ ngất đấy sao? Ông không phải rất có bản lĩnh sao? Thời khắc mấu chốt sao ông lại giả vờ ngất đi thế hả? Cậu giỏi. Cậu giỏi thì cậu lên đi. Triệu gia, hai người phía sau kia làm gì vậy? Đây là sứ giả báo tang trong truyền thuyết. Bất cứ ai thấy chắc chắn bỏ mạng, trừ phi cái gì? Ông mau nói đi. Trừ phi phán quan hạ lệnh thì mới có đường sống. Cũng coi như có chút kiến thức đấy. Nhưng quá muộn rồi. Lát nữa cứ chờ bị Ngũ Mã Phanh thây đi. Van xin các người đừng mà, hãy cho tôi gặp mặt phán quan đại nhân. Tôi nguyện dâng hết toàn bộ tài sản của Triệu gia.
Tôi cũng vậy. Sở ra tôi về sau, đời đời kiếp kiếp đều là trung quyền của Tiêu tiên sinh. Sớm như vậy thì tốt rồi. Đúng, chỉ cần cho tôi sống, tôi nguyện vì Tiêu tiên sinh làm trâu làm ngựa. Nếu các người đều nói vậy thì đi theo trình tự pháp luật đi. Đây là một văn bản hiến tặng toàn bộ tài sản của Sở gia Triệu gia các người, giúp đỡ bách tính nghèo khó. Được, chỉ cần cho tôi đường sống, sao cũng được. Nghe nói hôm nay là đại hội bầu chọn gia tộc mới. Sao không mời mẹ vậy? Mẹ vừa mới khỏi bệnh, đừng nghĩ nhiều như vậy. Nói thật, có phải là khinh thường bà già này bệnh tật, không mời Tô gia chúng ta hay không? Mẹ, thật ra là có mời. Vậy sao con không thay mẹ đi tham dự? Bọn họ không phải là mời mẹ. Cái gì? Có phải con lại nói dối rồi không? Sao con dám? Con nói đều là sự thật. Vậy con nói xem, bọn họ mời ai? Đương nhiên là người vừa có đức, vừa có tài duy nhất của Tô gia rồi. Là cậu. Bà Tô, đến bây giờ mà bà vẫn còn hồ đồ, không phân biệt được tốt xấu sao? Cậu về để gây sự phải không? Chị, chúng ta không phải về để gây sự. Vậy là về để khoe khoang rồi. Sao nào, bị loại rồi sao? Mấy nhà hào môn lớn chắc chưa từng coi thường cô như vậy đâu nhỉ? Cô lại dám đánh tôi. Đánh cô thì sao? Lại dám bất kính với chủ nhân của Giang Thành. Chủ nhân của Giang Thành cái gì chứ? Cô nói đùa gì vậy? Chẳng lẽ Tô gia chúng ta đã trúng cử gia tộc mới nổi? Tương truyền chỉ có gia chủ gia tộc mới có tư cách được gọi là chủ nhân của Giang Thành. Không sai, tôi chỉ là nhất thời xúc động thôi. Em gái đừng trách chị. Tô gia chúng ta trúng cử gia tộc, thật là vinh hạnh ba đời. Các người đúng là có phúc. Nhưng Tô gia chỉ có Tô Mạn tiểu thư mới có thể thực thi quyền lợi gia tộc. Các người bớt giở trò mờ ám cho tôi. Mẹ đừng làm hại thân thể. Con bé ngốc này, con cũng biết mẹ là khẩu xà tâm Phật mà. Chúng ta đều là người một nhà. Sau này con đó không được mặc kệ mẹ đó nha. Cái nhà cũ này, gia sản này, mẹ đều để lại cho con hết đó. Mẹ, sao mẹ lại thấy gió trở chiều vậy? Trước đây mẹ đâu có nói như vậy. Con mới là đại tiểu thư Tô gia. Dựa vào đâu mà cái gì con cũng không có được? Ai bảo cô làm việc quá tuyệt tình làm gì? Mỗi một bước đều là tự cô đi. Chị, em từ nhỏ đã không muốn tranh giành với chị rồi, nhưng chị luôn quá đáng hơn lần trước. Đến nước này cũng không trách được em. Em gái tốt, em đây là muốn ép bỏ mạng chị sao? Mẹ, lần này con và Vân Thiên trở về cũng không phải để chọc tức mẹ, mà là mang cho mẹ chút thuốc bổ. Mẹ uống xong rồi mau chóng hồi phục. Nhưng sau này đừng nhúng tay vào chuyện của tập đoàn nữa. Vợ, chúng ta đi thôi. Em đã là chủ nhân của Giang Thành rồi. Tề lão chính là cánh tay phải đắc lực của em. Sau này ông ấy đều nghe theo em. Ông ấy còn hẹn chúng ta ăn cơm. Đi thôi. Lạ thật, sao không có ai mở cửa vậy? Không phải chúng ta đã hẹn nhau vào giờ này sao? Không đúng, Tề lão là một người không bao giờ đến muộn. Theo lý thuyết, ông ấy đáng lẽ phải về rồi chứ. Hay là chúng ta đợi thêm chút nữa đi, có khi nào công việc kết thúc đại hội bầu cử quá bận rộn không? Các vị đang đợi ai vậy? Chúng tôi đang đợi Tề lão. Tôi cũng đến mời Tề lão đây. Tề lão không ở hội trường xử lý công việc kết thúc sao? Nghe nói Tề lão đã xử lý xong từ lâu rồi, đã về rồi mà. Mặc Vũ, không thể đợi thêm được nữa. Chúng ta chỉ còn cách xông vào thôi. Tề lão, ông đang ở đâu? Tề lão. Mặc Vũ, để tôi. Đây là Hắc Long chùy lần trước, lại tái phát rồi. Sao có thể như vậy được? Lần trước chẳng phải anh đã loại bỏ độc tố cho Tề lão rồi sao?
là tôi đã đánh giá thấp kẻ hạ độc rồi. Độc mà Tế lão trúng phải giống hệt với độc mà sư phụ tôi trúng năm xưa. Lần này tôi tuyệt đối sẽ không đi vào vết xe đổ nữa. Tôi phải cứu Tề lão. Chồng, anh đừng gây thêm phiền phức, cứ để Mặc Vũ làm đi. Anh có y thuật cao siêu đến vậy đâu. Sự việc đến nước này rồi, anh sẽ không giấu giếm nữa. Anh chính là phán quan sinh tử. Cái gì? Anh chính là người luôn giúp em sao? Tề lão, ông tỉnh rồi. Tiêu tiên sinh, tôi biết năm xưa ai đã lấy mạng sư phụ của ngài rồi. Là ai? Tề lão, chuyện này ông có manh mối gì chưa? Vợ, chuyện này có thể xin em tránh mặt trước được không? Chồng, nhưng em là vợ của anh mà. Bất kể kẻ ám hại sư phụ anh là ai, em đều sẽ ủng hộ anh. Thôi được rồi. Tề lão, là anh, Sở Vạn Niên. Tiêu tiên sinh, tha mạng. Tiêu tiên sinh chính là tên khốn cậu dám mưu đồ với vợ tôi, mới dẫn đến tai nạn xe cộ, còn suýt chút nữa hại bỏ mạng cô ấy. Tôi là súc sinh, tôi không phải là người. Tề lão, ông dẫn tôi đến gặp người này là có ý gì? Cậu ta có quan hệ gì đến sự ra đi của sư phụ tôi? Ngài khoan hãy đánh cậu ta, hãy để cậu ta tự nói. Nói, rốt cuộc là chuyện gì? Tiêu tiên sinh, năm xưa Sở gia và Tô gia đã cấu kết với nhau sản xuất thuốc cấm. Sau đó bị sư phụ của anh phát hiện, thiệt hại hàng trăm tỷ. Sau này, Sở lão gia thông đồng với bà lão Tô gia giả bệnh, có Sở Vân Bằng hộ tống, giả ý cầu cứu. Cái gì? Mẹ tôi lại chính là kẻ giúp hung thủ hại lấy mạng sư phụ Vân Thiên sao? Tiêu tiên sinh, không thể bóp nữa. Bóp nữa là lấy mạng người đấy. Tiêu tiên sinh, nếu tôi đoán không sai, người vừa hạ độc tôi cũng là người của Sở gia. Bọn chúng đến đây là để tìm Sở Vạn Niên thủ tiêu để bịt miệng. May mà ngài đến kịp thời, cứu tôi và tên khốn nạn này. Tiêu tiên sinh tiên tri như thần, hẳn là cũng đã nghĩ đến bước này rồi chứ. Nếu không cũng sẽ không đủ kiên nhẫn mang thân phận phán quan mà kết tội Tô gia. Tề lão, ông có ý gì? Vợ, xin lỗi em. Tuy rằng em và anh đã định hôn ước, nhưng điều thực sự khiến anh hạ quyết tâm ở rể Tô gia là cái này. Anh sớm đã nghi ngờ Tô gia rồi. Anh cưới em là để điều tra chuyện này. Vợ, em nghe anh giải thích. Mặc Vũ, xem ra người của Sở gia không thể để lại một ai rồi. Tôi muốn khiến bọn họ nhà tan cửa nát. Trước khi trời sáng, tôi muốn khiến tất cả bọn họ quỳ trước mộ sư phụ tôi, tạ tội, tuân lệnh phán quan, nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu thư Mặc Vũ, Sở gia chúng tôi đã quyên góp toàn bộ gia sản theo như giao ước. Cô làm gì vậy? Có những thứ không thể dùng tiền để xóa bỏ được. Tiểu thư Mặc Vũ, xin cô tha cho tôi đi. Tôi vẫn còn một cái quỹ đen nhỏ, tôi đưa hết cho cô, được không? Cô tha cho tôi một mạng đi mà. Thằng nghịch tử, tiền của ba còn quyên góp hết rồi, mà con còn giữ lại quỹ đen. Ba, đến nước này rồi, ba đừng nói nữa. Tiêu Vân Thiên, năm xưa đều là do ba tôi ép tôi. Tôi căn bản không hề muốn lấy mạng sư phụ cậu. Ác giả ác báo, thiếu nợ trả tiền.
Hai người đều đáng bỏ mạng. Muộn rồi, sứ giả báo tang, mang sổ sinh tử của tôi đến đây. Sở Vân Bằng, Sở Thiên Minh chế tạo thuốc giả, hại 3.390 bách tính của Long Quốc bỏ mạng, thu gom tiền tài 300 tỷ, mất vô số mạng người. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, muốn hai người trả bằng máu. Sư phụ, Đồ Nhi báo thù cho người rồi.